Cái mà điều em đang phân vân bây giờ đó là em không biết là em đang đi theo cái nghiệp, theo cái nghề mà em đam mê, đó là nghề đi dạy, hay là theo một cái phần mới em phải đi làm kinh doanh. Trong 3 cái tháng đầu tiên mà khi em làm kinh doanh đó, em một ngày em dạy 22 tiếng đồng hồ. Em thức đủ 22 tiếng trên một ngày, em thức một tháng trời để em chạy cái doanh số cho một cái công ty. Và mức lương lúc đó nó rất là khủng. Khi đó thì mức lương em đi dạy chỉ tầm còn có 10 triệu một tháng đó. Nhưng mà còn cái mức lương mà em đi làm kinh doanh thì nó gần gấp 10 lần, hay là 100 triệu một tháng. Ok. Em có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy thất bại nó không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ cả. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi người. Bạn may thì sao để là mình. Chào em. Chào anh. Bạn tên là gì nhỉ? Mình gọi cho dễ. Anh cứ nói em là Thành đây. Em sinh năm 92 mà, anh 93, anh 91 mà. 94. Em theo dõi anh mấy năm rồi nên em biết mà. Ok. Thế Thành hôm nay ở đâu nhỉ? Thành đang ở đâu nhỉ? Em ở Bình Định. Thành hôm nay đến đây là muốn chia sẻ chuyện gì nè? Thực sự ra em tham gia, em đã xem cái show tâm sự đêm khuya này từ những ngày đầu tiên nó đã mở. Và em nghe rất là nhiều câu chuyện, em biết rất là nhiều những tâm sự của anh. Anh ngồi kể về những cái cuộc đời của anh, về đoạn thời gian của anh, những cái công việc, những cái gì mà đã từng trải qua. Và cái quan trọng đó là em thấy được rằng là có những thứ mà em đồng cảm được và em hiểu được và em thích, nên đâm ra em rất là hâm mộ anh. Đó là sự thật, đó là sự em cái này là em đăng ký lần này là lần thứ hai. Em mới được lần thứ hai em mới được lên show. Ok. Thì công việc hiện tại của em đang làm gia sư. Gia sư cho cấp mấy nào? Gia sư chính là cấp 3. Nhưng mà vì chính xác là cấp 3, nhưng mà cái quan trọng là vì cái công việc của em không xin việc được ở các trường để mình lên đứng trên một dạng chính thức. Tại sao? Rồi cái vấn đề nằm ở chỗ đó là đồng tiền đi sau, đồng tiền đi trước, mà có cái quan hệ đó khá là nhiều. Đó cho nên hiện tại công việc của em thì nghề nghiệp em dạy toán là chính. Đưa đẩy một thời gian thì em dạy được toán lý hóa và có thể phụ hỗ trợ thêm môn sinh. Và em dạy được xuyên suốt từ cấp 1 cho đến cấp 3. Rồi, ok. Có nghĩa là trình độ thì có nhưng mà chưa thể vào trường được. Em lên show này thì hai vấn đề. Thứ nhất đó là nói chuyện trực tiếp với anh là điều vui nhất trước đã. Rồi, ok. Vấn đề thứ hai nữa đó là em cũng không nghĩ được hôm nay mình lên show đâu. Bởi vì là cách đây vừa tầm cỡ 2 ngày đến 3 ngày trước thì em có nhận một cái thông tin. Đó là em được nhận vào một trường ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Wow, chúc mừng. Dạ, trường này thì khá là nổi tiếng. Trường này cấp 3 thì chắc là ở thành phố Hồ Chí Minh ai cũng biết. Trường Trung học phổ thông Nguyễn Khuyến. Ok, chúc mừng. Nhưng mà cái vấn đề nó nghiêm trọng hơn đó là em cũng vừa có quyết định đi dạy ở Chu Văn An, ở ngoài quê em nữa. Wow, sao bỗng dưng mọi thứ nó đến một cách ngọt ngào vậy? Thì cái ngọt ngào đó mới là cái điều mà em đang lo. Nó chưa là phải hết, bởi vì là chuẩn bị hết tháng sau, tháng 4, tháng 5 là em lại nhận được thêm một công việc nữa, đó là em làm phó giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn của thằng Number One với Number đại lý cấp 1. Em cũng đã có đi học rất là nhiều, kinh doanh rất là nhiều thứ và kinh doanh online rất là rành. Cái mà điều em đang phân vân bây giờ đó là em không biết là em đang đi theo cái nghiệp, theo cái nghề mà em đam mê, đó là nghề đi dạy, hay là theo một cái phần mới em phải đi làm kinh doanh. Thực sự ra trong cái thời gian em làm kinh doanh năm 2016, 2017, một ngày em làm, tâm sự thật với anh, nãy anh nói một ngày anh làm 18 tiếng. Nhưng mà trong 3 cái tháng đầu tiên mà khi em làm kinh doanh đó, em một ngày em dạy 22 tiếng đồng hồ. Em chỉ được ngủ, em ngồi tại một chỗ, em ăn một chỗ, em đi thì em biết rồi. Đó, nhưng mà cái vấn đề là em thức đủ 22 tiếng trên một ngày, em thức một tháng trời để em chạy cái doanh số cho một cái công ty. Và mức lương lúc đó nó rất là khủng. Khi đó thì mức lương em đi dạy chỉ tầm còn có 10 triệu một tháng đó. Nhưng mà còn cái mức lương mà em đi làm kinh doanh thì nó gần gấp 10 lần, hay là 100 triệu một tháng. Ok. Khi mà em nhận được hết đồng lương đó, em tham gia hết cái chương trình đó thì em không muốn làm kinh doanh nữa, bởi vì cái khả năng về sức khỏe em cũng yếu. Em biết, em cứ nghĩ đơn giản anh bây giờ 30, em 29 rồi, không phải đâu. Em ra đời thì em đi dạy từ khi em học lớp 11 mà. Em hiểu được cảm giác đó. Cái nghề nghiệp đi dạy là em rất là đam mê, em rất là thích. Nhưng mà nó có rất là nhiều điều mà khiến bản thân em nó luôn cũng phải bị theo kiểu nghĩa như là mình nản lắm. Bởi vì những ngày đầu tiên em dạy thì em nhận được 200.000 đồng một tháng. Những cái thời gian càng về sau lương em nó càng tăng dần. Nhưng mà cái em nhận lại được, em biết cái nghề người này thường thầy mà, thầy có nhiều lắm. Em cứ nghĩ đơn giản này, em muốn đi học bác sĩ cơ, em không muốn đi học nghề này nữa. Bởi vì
bác sĩ khi mà họ cứu một bệnh nhân á, thì họ luôn luôn được một cái lời khen, họ luôn luôn được một cái sự niềm nở của những người bên nhà. Còn em á, câu chuyện buồn nhất của cuộc đời em là cứ mỗi năm trôi qua em lại có một đứa học trò, em dạy nó, em giúp nó thành công, em giúp nó trong chuyện học tập trước nè, em giúp nó bước qua được nhiều cái cuộc sống của nó, những cái khó khăn của nó. Rồi sau đó khi mà nó bước vào cổng trường đại học, nó chưa bao giờ, tức là tính đến nay là nó sinh viên năm 2, nó chưa bao giờ nó gọi về, nó nói về em bất kỳ một câu nào. Chưa có một cái Tết nào nó về thăm em, chưa có một cái ngày nào mà nó gọi cho em được một tiếng thầy ơi, thầy đang làm gì đó, chưa có một tin nhắn nào. Cái đó là cái đầu tiên mà em cảm thấy buồn. Cái thứ buồn thứ hai đó là em dạy một đứa học trò 4 năm, tức là nó theo em từ khi mà nó còn lớp 4, lớp 5, lớp 6 cơ, đến lớp 12. Thì ngay trong cái năm lớp 12 nó lại cắt ngang cái việc học đây, và nó đi nói xấu em với rất là nhiều người. Và lúc đó em cảm thấy là tại sao như vậy, trong khi mình đã bỏ ra một cái thời gian rất là dài để dạy nó. Nhưng mà mình nhận lại là một cái thứ gì đó mình cảm thấy rất là buồn. Và khi đó thì em không muốn đi dạy nữa, em muốn đi làm kinh doanh. Đến năm 2016, 2017 em làm kinh doanh rất là nhiều. Bây giờ cái vấn đề của em đó là bây giờ em đang có rất là nhiều cơ hội để làm, và mình không biết là mình nên làm cái gì. Mình không biết là mình nên làm cái gì. Rồi, ok. Và anh chia sẻ như thế này. Đầu tiên đấy là mình giúp một ai đó, mình chỉ dạy một ai đó, thì người đấy chưa bao giờ cảm ơn mình, chưa bao giờ này kia mình. Anh thì anh chưa bao giờ được dạy ai cái gì, bởi vì anh chưa bao giờ là thầy, và anh nghĩ rằng anh cũng chẳng bao giờ có duyên số làm thầy cả. Nhưng để nói là giúp thì chắc anh giúp cũng không ít. Anh muốn hỏi em là mục đích em muốn đi dạy và mục đích em muốn giúp người khác là vì cái gì? Đã có một người đã từng hỏi em một câu này, em đã trả lời đó là đam mê của em là gì? Đam mê của em là gì? Bởi vì em đã từng là một học sinh, là em cảm nhận là sau khi mà em đi học, em chọn nghề giáo viên là bởi vì là trong con người em là có hai thần tượng rất là lớn về người đi dạy đó, họ xây dựng cho em về vấn đề đó nên em rất là thích và em muốn đi theo nghề này luôn. Rồi, ok. Thế vậy thì là thích đi dạy, đam mê đi dạy. Anh có một góc nhìn hơi khác với em về việc giúp người khác. Anh giúp người ta, thứ nhất là vì anh muốn. Nếu như người ta không đáp ứng được những cái gì đấy mà mình mong muốn và làm cho mình vui thì mình dừng lại. Cái duyên của mình với họ chỉ đến thế thôi. Và mình giúp người ta không phải là mình không được gì lại. Thứ nhất, mình biết thêm được về một con người, biết thêm được một tính cách, mình biết thêm được về một cuộc sống, một số phận. Em lại còn biết người ta từ lúc trẻ con, chỉ là lớp 4, lớp 5 cho đến lúc mà đi học đại học cơ. Có những người như vậy đúng không? Vậy thì có những người hồi bé họ như vậy đấy, nhưng cái gì đã làm cho họ thay đổi? Tại sao lại họ lại hành xử như thế? Nó quay trở lại cái gì em biết không? Đấy là sự tinh tế. Khi em có những điều đấy rồi, kể cả sau này em đi làm kinh doanh, hay sau này em mở lớp em dạy đi chăng nữa, em sẽ biết cậu học trò kiểu như này, cô bé như thế nó sẽ như thế này. Còn em đi làm kinh doanh, em nhìn người thôi, cách người ta nói, cách người ta đi, cách người ta đứng, cách người ta cầm cái cốc cái cốc rượu thôi, cầm cái ly trà thôi, mình đã nhìn thấy thoang thoảng ở đâu rồi, thì mình có thể đoán sơ sơ là người ta sẽ có cái tính cách kiểu như này hoặc kiểu kia. Anh là người như vậy. Anh không ai tệ với anh, em có tin không? Có những người chửi anh rất là nhiều, anh chưa bao giờ chửi lại họ nhé. Anh chưa bao giờ chửi lại một ai kiểu dạng như là cãi nhau tay đôi cả. Có những một số người thì sau đấy nói chuyện lại với anh cũng nói chuyện bình thường. Bởi vì sao? Cái con người của họ lúc họ nói chuyện bình thường với mình chắc gì đã giống như con người lúc mà họ chửi mình. Con người của mình lúc trước với bây giờ cũng đã chắc gì đã là giống nhau. Vì vậy anh coi mỗi một cái hợp, cái tan hay là cái mối quan hệ mới hay cũ, kết thúc hay bắt đầu đều là một cái niềm vui mà mình rút được ra cái gì từ cái việc đó. Đừng giúp ai đó nếu như mình lại mong chờ người ta giúp lại mình, cho lại mình, hoặc là cảm thấy mình này kia. Bởi vì sao biết không? Nếu em giúp mà em mong chờ là em đã bị động rồi. Chính xác, em hiểu. Mình làm gì cũng nên chủ động. Như anh bây giờ em biết không? Thật ra cuộc sống xung quanh anh bây giờ, bạn bè hoặc những người giúp anh trong công việc, cả cuộc sống bây giờ chắc được khoảng tầm chưa đến 5-6 người đâu, chưa đến nổi hết một lòng bàn tay. Mà thượng vàng hạ cám ai cũng quen, bạn bè ai cũng chơi, nhưng để giúp cho anh trong công việc, trong cuộc sống bây giờ này chưa đến 5 người, chưa đến thật sự. Em cũng vậy, có khi ít hơn. Vậy nhưng mà như thế có phải là ít không? Nhiều chứ em. Để có được 5 người đó là anh mối quan hệ của anh chắc phải đến 5.000 người quá. 5.000 là ít, có khi cả nếu mà nói là biết thì chắc cả mấy chục nghìn người cũng biết, nhưng có phải ai cũng giúp mình đâu. Nhưng anh không mong chờ điều đó, kể cả khi anh, ví dụ
anh mở tiệm bán bánh mì nhá, anh không dám chỉ bán vì mình nổi tiếng. Anh nói thật, anh chỉ sợ cái bánh của mình Dạ. không ngon thôi. Anh còn phải đi lựa địa điểm làm sao để mà phục vụ được khách vãng lai đấy em. Có nghĩa là cái khách ở khu vực đó. Dạ. Khách Đâu khách của cái khu vực mà mình mở ấy. Chứ làm sao mà mong chờ là người ta đến ủng hộ mình mãi được. Người ta ủng hộ chỉ ủng hộ một lần, ủng hộ 2 lần thôi, rồi cuối cùng vẫn quay trở lại bản chất của vấn đề là gì? Bánh của mình có ngon không? chất lượng Của mình đúng có không? tốt Chất lượng không? sản phẩm. Nên anh chẳng mong chờ gì nhiều. Em biết không? Thế nên là kể cả cái lúc mà cái tiệm thứ hai mở ấy, cái buổi sáng khai trương ấy, anh vẫn nhớ buổi sáng khai trương tiệm thứ nhất ấy thì từ 5 giờ đã có người đứng chờ rồi. Tiệm thứ hai ấy, 5:30 anh đến tiệm ấy, nó vắng nghe, vắng ngắt, nó vắng không có một ai cả. Mình nghĩ bảo thôi, tiệm này mở coi như chắc không ai ủng hộ nữa rồi thì mình cứ bán lai rai, cứ bán từ từ đúng không? 5:45 mình thấy có khoảng 3-4 bạn đứng, chắc là thôi cũng được, mấy bạn cũng vui rồi. Bởi vì em hiểu không? Chỉ thế thôi cũng vui rồi, bởi vì mình cũng mong chờ gì đâu. 6 giờ, đúng 6 giờ, chưa có đồ ăn lên, mình bắt đầu thấy ở ngoài mọi người đứng chờ, bắt đầu lên khoảng chục người rồi. Anh khấp khởi lắm, anh còn hồi hộp nữa cơ. 10 người lận. Trong khi ở cái tiệm kia nhá là xếp hàng dài, xếp hàng cả 100 mét cơ, có biết không, xếp cả vào ngõ nhà người ta đứng dưới trời nắng cơ. Nhưng không phải vì thế mà thế này là ít. Ôi 10 người rồi, 6 giờ 5 phút. Anh ra anh mở cái cánh cửa vào. Em biết không? Sau đấy trở đi là đông nghẹt. Đông đến tận ngày hôm nay. Những giờ cao điểm vẫn đông. Vì vậy, đừng mong chờ, đừng quá hy vọng, nhưng hãy luôn luôn sống tích cực, luôn luôn sống cố gắng. Dạ vâng. Ngày mai lỡ mọi người không ủng hộ anh nữa thì sao? Có buồn không? Sao phải buồn? Mình lại phải ra tiệm hỏi tại sao bánh lại không ngon, tại sao nhân viên chưa được, hiểu không? Tại sao mọi người không đến ăn nữa? Chứ chả phải là vì mọi người không ủng hộ, bởi vì mọi người đã ủng hộ nhiều lắm rồi. Cái hiểu được cái góc nhìn của anh đang chia sẻ không? Em hiểu. Vì vậy đi kinh doanh hay là dạy học tiếp vẫn là ở em, nhưng hãy lấy được những cái gì tích cực nhất từ cái việc mình làm. Bởi vì thật ra nói thế thôi, nghiệp nào mà chả có cái sướng cái khổ. Dạ. Nếu là ông chả nhìn thấy mấy em cấp 3, mẹ tôi bây giờ muốn nhìn cấp 3 chả biết đi đâu để nhìn cả. Mẹ ra từ mấy cái cổng trường cấp 3 nhìn đánh vào bỏ mẹ, cái thằng này vừa già vừa xấu. Đi mẹ đứng còn đeo kính đen nhìn bảo vệ ra đánh nhấc mẹ người đấy. Bây giờ đi đâu nhìn? Đến mấy cái chỗ thì mẹ phải hút xì xa, với mẹ phải hút cần, nhạc sập sình, toàn mấy đứa thì mẹ đeo phù hiệu ngồi phì phèo cái điếu cần, nhìn mẹ vào đấy là kiểu bố cái thằng địt mẹ đã già lại còn dê, hiểu không? Và trong club thì địt mẹ định làm gì tao? Địt mẹ bạn mấy thằng địt mẹ 6 múi to vác ăn lồ nó đứng xung quanh, thấy không? Khổ không? Bây giờ muốn kể cả muốn mẹ đi làm quen với em nào chắc nữa, tìm ở đâu? Tôi chả biết, tôi không có ý gì cả, tôi chỉ muốn nhìn tôi còn đéo được nhìn. Thi thoảng chạy qua mấy trường cấp 3 ngó kiểu taxi thì phải ngó như kiểu mấy con ếch, không biết đâu, mấy mắt của mấy con ếch không nhìn phải con ngòi mẹ ra. Đấy là niềm vui đôi khi là đơn giản là như vậy. Nên là kinh doanh hay là dạy tiếp, hãy tự hỏi chính bản thân mình xem mình thật sự nếu mình đi tiếp cái này, cái nào sẽ làm cho mình dễ chịu hơn. Đúng rồi, chính xác. Okay. Em hiểu những gì mà anh nói. Ok. Đó là ý đầu tiên. Tức là sẵn cái dịp này, sẵn được lên show này, em muốn nói chuyện với anh để nghe được cái cách nhìn về cách của anh suy nghĩ về vấn đề này nó như thế nào, để mà kiểu như rằng là mình có một cái điều gì đó để mình biết thêm, để mình biết rõ thêm, rồi từ đó này mình sẽ có những cái quyết định là đúng đắn hơn. Đó. Thực sự ra thì công việc của em hiện tại thì em cũng có xây ra được gọi là 2 cái phòng riêng để mình đi dạy, cũng có học sinh đều cũng tất cả mọi thứ nó đều ổn. Thế thì cũng bây giờ quá là thích chứ còn gì nữa. Một phòng nó khoảng bao lương nhiêu học thì sinh? Thứ nhất là tư tưởng của em nó khác với lại thầy cô. Khác là em chỉ thích dạy nhóm nhỏ, tức là tầm từ 6 đến 10 người. Em không muốn gì đâu. Rồi tức là mình có cái thời gian để mình quan tâm tới bọn nó nhiều hơn. Ok. Đó. Quan trọng là thu nhập một tháng là có được 30 triệu không? 40 triệu không? Em nói là em ở Bình Định nhưng mà em ở tuyến huyện, tức là nó là một huyện thị trấn khá là nhỏ. Nếu mình nói mà lương tháng 30-40 triệu thì không tới, nhưng mà lương 15 triệu thì em tới. Ui, mẹ ở Sài Gòn thì thôi 15 triệu cũng là hoành tráng ấy, đéo phải là về huyện, về xã đéo thì ở Sài Gòn này 15 triệu thì ông hỏi ông nào em đó biết là mà. nói chung là chúc mừng thầy. Nhưng mà cái quan trọng đó là cái công việc em nó không phải là công việc mà theo thời gian, theo kiểu như là em phải đi suốt ngoài đường. Tức là có những lúc bây giờ em ở nhà. ai Hello, kiếm phải đi tiền ngoài chẳng đường. khổ. Đúng là cái bây giờ bây giờ em đang lên show này thì bạn có 4 đứa học trò đang học một phim phòng kìa. Thôi mấy đứa dẹp me sách vở đi, chuẩn bị về đi em ơi. 10 rưỡi rồi còn học hành đéo nữa để thầy đi ngủ. Bọn nó học tới 12 giờ.
Ủa, chăm thế? Lựa được mấy đứa không? Chăm. Dạ nó gần thi. Ủa, tại sao chúng nó chăm là như vậy nhỉ? Mình chưa bao giờ đi học được kiểu như vậy luôn ấy. Động lực mình Lựa được mấy xây đứa dựng nó cái chăm động lực học, tức là có nhiều đứa đăng ký lắm nhưng mà em bóc lại nó còn được nhiều đứa đó hiếm. Vậy đông buổi tối bây giờ nghĩ đơn giản là học tới 12 giờ sức đâu em chịu đâu, đang cười bên kìa. Ok, thôi cũng mong cho thầy sẽ thành công với những từng lứa học trò của mình, cũng chúc cho mấy đứa đang xem stream mà nó thi cái gì nhỉ, đại học hay là Thi đại học. trời Vâng. ơi. Hai liệt cam 1 chuẩn bị thi. Thôi thì cũng chúc cho mấy cháu thi đại học thành công, không phải là vì các cháu đã cố gắng mà vì lỡ không được thì thầy cũng buồn, nên là thôi cũng chúc cho các cháu thi đỗ đại học nhá. Rồi. Vậy thì em chúc cho anh sức khỏe thật là nhiều, quan trọng đó là cố gắng Rồi, phát triển hóa được những công việc của anh, tham gia cộng đồng nhiều hơn và tốt hơn. rồi ok, cảm ơn thầy rất là Dạ. nhiều và chúc thầy Cảm ơn có anh sức rất khỏe. là nhiều.